actually. Em là fan nhiều, nếu mẹ lên thì anh chịu. One night stand, no thank you. Những thanh âm này sao nghe như tình yêu. Đây là lâu đài, đóng my queen về lâu đài. Sẽ ở đây đâu này, miss you và tất. Dù đã biết mất em nhưng sao lòng mình vẫn nhớ đau. Xin lỗi nha, tớ đi trước một bước mất rồi. Đâu ra một người như thế, mọi người xinh như hoa đang yêu tàn tạ, cứ đem đến người.
chúc Thùy Dương sinh nhật vui vẻ, tuổi mới luôn mạnh khỏe và những điều gì may mắn, tốt đẹp, hạnh phúc nhất. Và nhiều niềm vui đến với Thùy Dương nhá.